bao giờ bạn đi cà phê nghe được một bài nhạc hay mà không biết nó tên gì không? Thì lên Google search lời bài hát đi. Rồi bài này nè, chị search đi. La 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 đồ đồ. Ủa? Gì vậy? Cách tìm tên một bài hát trên iPhone cực dễ. Mày lại quảng cáo app nữa đúng không? Không có, cái này có sẵn luôn. Đầu tiên, anh em vô cài đặt, lướt xuống dưới, rồi bấm vào trung tâm điều khiển, kéo xuống, thấy cái mục nhận dạng nhạc ở đây không? Bấm thêm cái này vô cho tôi. Rồi giờ có bài hát đang phát thì anh em chỉ cần kéo trung tâm điều khiển xuống, bấm vô đây là nó sẽ hiện tên bài hát cho anh em. Follow tôi chưa? Follow đi.